Khi còn là du học sinh tại Hàn Quốc, tôi nghe khá nhiều những câu chuyện về cô dâu Việt Nam lấy chồng Hàn, nhưng hầu hết là theo một chiều hướng xấu. Những câu chuyện điển hình có thể gói gọn trong những diễn biến như cô dâu Việt Nam bị chồng đánh đập, cô dâu Việt Nam bỏ trốn, đàn ông Hàn Quốc không lấy được vợ Hàn nên mới lấy phụ nữ Việt Nam. Dường như những cô dâu, những người phụ nữ là chủ thể của câu chuyện lại không hề có tiếng nói và bị xuất hiện một cách đáng thương và có phần đáng trách. Khi có cơ hội lắng nghe chị Min, một cô dâu Việt Nam lấy chồng Hàn Quốc, kể về 3 ngày tìm hiểu chồng thông qua mai mối trước khi phải đưa ra quyết định cưới hay không cưới, tôi thấy chị vừa dũng cảm, vững vàng và thật kiên quyết. Thế nhưng tôi không khỏi tò mò, chị đã làm gì trong 3 ngày trọn gói, hẹn hò, yêu, cưới, chớp nhoáng đến như vậy? Và rõ ràng rằng chị hoàn toàn có thể lường trước được những khó khăn phía trước, biết được sự kín kẽ và có phần mờ ám của dịch vụ mai mối, nhưng chị vẫn quyết định đi theo con đường này. Liệu chị có thực sự tìm được tình yêu và điều gì thôi thúc chị chọn kết đôi với chồng? Chắc là câu hỏi đầu tiên vẫn là cái chuyện là nếu được giới thiệu lại ấy, thì chị sẽ giới thiệu lại về bản thân như thế nào sau 2 năm mà lần cuối cùng mà mình nói chuyện với nhau. Ờ, Giới thiệu lại hả? Xưng danh tính thật thì hơi, tại vì cũng có người quen, nhầm khi cũng nghe đài thì em cũng hơi ngại một tí, cho nên cứ gọi là An cũng được. Dạ, gọi là An cũng được, khỏi nói họ tên. Hay Tôi nói gặp trước mặt chị luôn. Min lần đầu tiên cách đây 2 năm và đây là câu chuyện chị kể cho tôi nghe về lần gặp chồng thông qua mai mối như thế nào. Mấy bạn có thể gọi em là Min cũng được. Em đến từ thành phố Cần Thơ. Thiệt ra là tụi em quen nhau qua mai mối. Thì lần đầu gặp Điên á, thì cũng chỉ là ở một quán nước thôi. Thì cũng có người Việt và người Hàn nói chuyện với nhau thôi. Tụi em gặp nhau và nói chuyện trước khi anh trở về thì chỉ được có 3 ngày thôi. Một ngày làm quen tìm hiểu và một ngày quyết định. Còn một ngày nữa đi chơi. Là em đi theo đòn á chị. Chuyến em đi thì hơn có 2 cặp nữa. Thì em nữa 3 cặp. Thì nhiều người thì nói chuyện cho nó dễ. Nói chuyện thì giới thiệu về bản thân. Tên gì, mấy tuổi, ba mẹ sống ở đâu, thì làm nghề gì. Rồi vậy thôi à. Ai nói. Hai ông kia rất hòa đồng với người ta, nói tên ấy là xuyên lục địa luôn. Còn chồng em thì cứ hỏi tới thì nói, không hỏi thì im, còn hơn giống như là chết đói từ thuở nào. Điểm mà em chọn anh á là cái gương mặt rất là hài hòa. Nếu là nhìn mặt bắt hình dong mà chị, thì tính tình ta sao mình phải tìm hiểu phải biết được. Cái mà nói chuyện sao em cũng đâu có thể nói được. Thì em nhìn tướng ngon, đẹp, sống mũi có, mắt có, miệng có, cho nên đầy đủ, nói chung là hài hòa. Thì chủ yếu là cũng hơi đẹp trai. Sau này thì khi mà em qua đây thì nói chuyện được nhiều hơn, thì ảnh có tâm sự là lúc gặp em á, thì lúc gặp mấy người khác á, thì giống như là Việt Nam thì nắng nóng mệt, thì người ta gương mặt của người ta hơi sụ, không có tươi, cười thì giống như lướt qua. Người thì bé quá, người thì bự quá, người thì cao quá, người nhỏ quá, người thì ốm quá. Anh thì muốn gì vừa, tiêu chuẩn hơi cao. Em thì tại vì em hay làm bên tư vấn khách hàng á, gặp khách thì đương nhiên phải cười thôi. Thì cái đó là dần dần thành cái thói quen. Thì em vô thì cười tươi, nói chuyện, hỏi thì công việc. Anh ấn tượng về em cười. Chỗ em ở á, thì cái chuyện mà lấy chồng người nước ngoài á là chuyện bình thường. Nếu mà có thể một người lấy 2-3 chồng người nước ngoài cũng được. Không thích người này gì kiếm người khác cũng được. Bởi vì ba mẹ em cũng không có nặng vấn đề về lấy chồng nước ngoài hay trong nước gì mà mọi người bất ngờ. Tại vì không có nghĩ là em sẽ đi lấy chồng. Em ở Việt Nam thì em rất là sống tự lập, không có sống gần gia đình. Thì em không có bạn trai cũng có thể, nhưng mà đi làm tự kiếm tiền, trong túi mình mãi lúc nào cũng 1 triệu mấy 2 triệu.
chứ không có nghĩ là em sẽ phù thuộc vào chồng như bây giờ. Thì nói là sao một ngày bùng đi lấy chồng. Em nói thì cũng muốn qua đây cũng đổi hóng gió một chút. Ba mẹ em thì cũng đâu có nghèo đâu, có nhà, có cửa, có xe cũng đầy đủ thôi, nhưng mà cũng muốn mình lúc nào mình cũng muốn thêm chứ đâu muốn bớt đâu chị. Cho râu rất là nhanh. Em cảm thấy sao mình quyết định nó vội như thế, một chữ đồng ý thôi mà nó quyết định cả cuộc đời mình. Lúc đó thì mình cũng không có suy nghĩ gì nhiều chị, chỉ đơn giản là 3 ngày, trong 3 ngày, nhưng mà đối với em là 3 tháng luôn á, rất là chậm, nhưng mà khi quyết định thì nó nhanh. Trời ơi, ngày giờ từng giây từng phút em canh từng ngày từng giờ luôn á. Sau 3 ngày đó là một lần tổ chức hôn lễ, rồi em học xong anh về một lần nữa là sẽ tổ chức là 2 lần, qua hàng một lần nữa là 3 lần. Em thì em trân trọng cái lần đầu tiên hơn. Tuy là cảm xúc lúc nào cũng thật trơn á. Thì cái lần đầu tiên thì tổ chức nhiều người chung một lượt, thì có người này người kia, người lạ, người quen, người cũng có. Thì chỉ là những người dòng họ quen biết nội ngoại hai bên thôi. Còn về lần thứ 2, lần thứ 3 thì em cảm thấy giống như là mình đang đi tiệc, trang điểm lộng lẫy lên đi tiệc. Khi em qua là lúc đó em còn đang học Việt Nam thì cũng đã có nhiều câu chuyện nó buồn rồi. Chồng em thì lúc đó thì em chưa biết gì. Chồng em lúc đó là đi bệnh viện, nhưng mà mọi người cứ nói là chồng em đi học đạo, tại vì chồng em là bên đạo Thiên Chúa. Không phải đạo Thiên Chúa, đạo của Shinkyo Huê á chị. Cái đạo đó nhập từ Nhật Bản qua. Thì lúc đó là em ở Việt Nam là thứ nhất là tiền bạc eo hẹp, tại vì em không đi làm, nhưng mà em có bỏ ống heo riêng thì cũng cái lúc đó cũng xoay sở được cho em 3-4 tháng. Thì nhờ tiền của bố mẹ nữa gửi lên. Em có thành phố Hồ Chí Minh mà chị, cái gì cũng đắt hết trơn, một ngày 200 không đủ á. Thì đi học trong vòng mấy tháng liên lạc không được với chồng em. Lúc những ngày đầu thì có thể nha, nhưng mà 2-3 lần rồi cảm thấy không. Từ từ cứ đi xuống là không cất đứt luôn. Là lúc đó chuyện gì đang xảy ra vậy? Đè cái điện thoại em bị hư luôn, là em phải đổi điện thoại mới. Mà chị nghĩ Kakao Hot mà đổi điện thoại mới là phải đổi nick mới luôn. Nói chung là lúc đó mình cảm thấy là hoang mang mà vừa sợ, nó chở thằng này chưa qua đường à. Nhưng mà người ta không nói gì bỏ, hay là người ta không nói, hay gì nói bỏ không hết nữa. Mình có thể mình biết đường, còn lần này cứ im re. Tên em đám cưới á thì thứ nhất là về sĩ diện gia đình đó chị. Thì không lẽ bây giờ mình nói chồng mình bỏ mình. Thì cha em thì rất tại vì em là con gái đầu lòng, rất là thương em. Thì nói là lúc đầu em cũng không chịu đám cưới, tại vì em cũng sợ chuyện này sẽ xảy ra. Em mới nói là thôi mình khỏi đừng đám cưới, hoặc là đợi con qua đây rồi có tiền có bạc rồi mình về mình đám cưới cũng được. Cha em nói câu khiến em rơi nước mắt luôn chị. Nói là con gái tôi đâu phải là cái gì đồ hư húi đâu mà làm gì phải không đám cưới. Khi nào đồ hư húi đi tôi không đám cưới cũng được, người ta không nói. Còn anh này xinh đẹp ngoan ngoãn, có tất cả, giống như là em thì niềm tự hào cho ba mẹ em đó. Em cũng giấu gia đình, không hiểu tại sao lúc đó mà em rất là yếu đuối. Mà trong yếu đuối đó thì có một con cái sự bạo là quyết định đám cưới ở dưới quê. Ngày trọng đại không cố gắng khái quát một vấn đề xã hội, nhưng cũng không gạt bỏ những sự kiện nhức nhối, chẳng hạn như dịch vụ mai mối hoạt động bất hợp pháp, hay cũng được coi như là một dạng buôn người. Em tình cờ biết được hơn là cô dâu á là người đẹp giá khác và người xấu giá khác. Người ta họ buôn bán người con người ta như là một cái thôi. Mà đến khi em biết chuyện rồi mọi chuyện đã rồi. Nhưng bên cạnh những mặt khuất thì chị Min cũng kể cho tôi nghe những chi tiết thân mật và mềm mại về lần đầu tiên chị gặp chồng. Bộ phim sẽ tìm những nhân vật như chị Min, nhưng là những người đang trải qua hoặc sẽ trải qua 3 ngày mai mối. Để tìm nhân vật phù hợp cho phim tài liệu, tôi đã lên những trang Facebook vào trong hội nhóm kết hôn Hàn Việt. Và dẫu phần lớn những người mà tôi hỏi không trả lời hay trả lời một cách dè dặt, thì chúng ta cũng thấy rằng việc kết hôn thông qua mai mối là một vấn đề nhạy cảm, riêng tư và khó nói. Vậy nên tôi muốn nhìn vào vấn đề này một cách cá nhân hơn, bằng cách tìm hiểu những xúc cảm
và rung động của cô dâu gặp mặt lựa chọn chồng tương lai, một người xa lạ cả về con người lẫn văn hóa. Tôi mong là phần nào bộ phim có thể khắc họa được nhân vật một cách sâu sắc và gần gũi hơn. Thôi được rồi, đi tắm. Nói chuyện với con chú đi tắm, được chưa? Ừ. Dạ, cảm ơn chị. Cô nè, cô.